Chào các bạn, hôm nay mình khá là phân vân khi làm cái clip này, bởi vì mình thấy rằng cái việc điều trị FO là việc mà các bác sĩ đã có rất nhiều kinh nghiệm và cũng như là những người đang trực tiếp ở tuyến đầu chống dịch. Tuy nhiên mình thấy là hiện nay có khá nhiều FO đang tự điều trị tại nhà, và thật sự thì mình muốn chia sẻ gánh nặng cùng với các bác sĩ cũng như là với những người đang ở tuyến đầu chống dịch. Và mình nghĩ là trong số vài trăm vài ngàn người đang tự điều trị tại nhà thì biết đâu tình cờ có một vài người nào đó xem cái clip của mình và áp dụng những cái cách mà mình đưa ra, thì người ta cũng có thể tự cứu được bản thân. Và hiện tại thì đã có rất nhiều người trong cộng đồng diện chẩn đó, với những cái phương pháp rất là đơn giản của diện chẩn đã có thể tự cứu được mình, cứu được những người thân và đồng thời giúp đỡ cho những người chung quanh. Thì mình đã có khá nhiều clip hướng dẫn về những cái giảng thuật rất là chi tiết và cụ thể. Hôm nay mình chỉ nói tổng quát về các giảng thuật, đồng thời mình sẽ nói rất là ngắn gọn về cái cách làm. Thì tất cả khoảng 5 cái giảng thuật mình đưa ra đây, nó đều là giúp cho cơ thể nóng lên. Và các bạn đừng nghĩ rằng cơ thể đang bệnh, đang sốt mà còn làm nóng, vì nóng cái gì. Thì thực ra nó chỉ nóng ở bên ngoài, nhưng bên trong vốn virus nó là âm hàn, vì đó chúng ta dùng cái nóng để khắc chế cái âm hàn là hợp lý. Và tất cả những giảng thuật mình đưa ra là nhằm với cái đối tượng là những người không biết về diện chẩn. Chúng ta không có dụng cụ, không có một cái phương tiện nào để hỗ trợ. Vì đó nó rất là đơn giản, và các bạn cứ an tâm là mình có thể thực hiện được. Thì cái thứ nhất là phương pháp chà mặt bằng khăn nóng, chỉ với nguồn nước nóng khoảng 40 cho đến 50 độ và một chiếc khăn. Chúng ta sẽ nhúng khăn vào nước, chúng ta vắt nhẹ và chúng ta xoa khắp mặt, từ cổ cho đến gáy rồi đến lỗ tai, xoa khắp mặt. Thì với cái nước nóng và nó được tác động bởi cái khăn, nó sẽ giúp cho những cái mạch máu ở dưới da, những cái mong mạch, nó được giãn nở và nó giúp cho cái tuần hoàn cũng như cái hô hấp của mình nó tốt hơn. Cái dạng thuật thứ hai là quay cổ tay. Thì chúng ta chỉ việc đơn giản là chúng ta nắm bàn tay lại, chúng ta quay vào hoặc quay ra, quay chiều nào mà mình cảm thấy dễ chịu thì thôi. Chúng ta quay cả hai tay đấy các bạn đó, hoặc là chiều này, và chỉ quay một chiều nào mà thích hợp thôi, chứ không phải là quay chiều này xong rồi lại quay chiều kia ha. Thì khi mà mình quay như vậy mình sẽ giúp cho khí huyết nó lưu thông toàn cơ thể, và khi đó nó sẽ hỗ trợ cho tim mạch rất tốt trong cái trường hợp mà chúng ta đang bị mệt như vậy. Cái thứ ba là chúng ta sẽ gạch mặt. Cái gạch mặt này nó thường được áp dụng trong trường hợp cấp cứu, bởi vì cái gương mặt của mình là nó phản chiếu toàn bộ cái huyệt đạo trên cơ thể, cũng như nó phản chiếu toàn bộ cái não, phản chiếu toàn bộ cái tim. Thì khi mà chúng ta gạch như vậy thì chúng ta sẽ làm cho cái chúng ta gạch mạnh lên như vậy đó, thì giúp cho cái quả tim nó được hồi sinh, hồi phục lại. Cũng giống như cái não của mình nó đang bị gần như tê liệt, nó được phục hồi lại. Chúng ta gạch mạnh lên, gạch khắp mặt như vậy nè. Gạch như vậy nó cũng giúp cho chúng ta hạ sốt, giúp cho chúng ta trong những trường hợp mệt mà gần như xỉu, nó sẽ cấp cứu. Chúng ta gạch khắp mặt, nó làm cho cơ thể mình nóng lên,
và sẽ rất dễ hạ sốt. Cái thứ tư cũng gạch, nhưng chúng ta sẽ chỉ gạch vòng tròn khuôn mặt. Chúng ta có thể gạch theo chiều này, nguyên cái vòng này nè, hoặc chúng ta gạch theo chiều này. Chúng ta sẽ đi, mình cầm ra xa như vậy để cho các bạn dễ theo dõi. Thì khi các bạn làm, các bạn cầm cho nó vững chắc ha. Các bạn đi. Đến vùng nào mà nó nghe đau, thường là cái vùng mình đang bệnh á, cái vùng tai mũi họng nè và cái vùng cột sống nè, nó dễ đau, thì mình rà tới rà lui đó. Cố gắng không nhấc tay lên. Chúng ta đi 3 vòng. Và chúng ta có thể đi 6 vòng, 9 vòng. Thì chúng ta đi 3 vòng đi, rồi một hồi chúng ta đi tiếp nữa. Cái thứ 5 là cái giảng thuật mà quan trọng nhất. Mình nói sao để mình hướng dẫn chi tiết hơn. Thì đây là 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Và do nó tác động lên những cái vùng phản chiếu của hệ bạch huyết. Và các bạn biết rồi, hệ bạch huyết nó là một phần, nó nằm trong cái hệ thống miễn dịch. Và khi mà chúng ta làm cho cái hệ miễn dịch nó được củng cố, nó mạnh lên, có nghĩa là chúng ta tăng được cái đề kháng của cơ thể. Và các bạn biết không, nếu cho dù chúng ta dùng một cái loại vaccine nào tốt nhất, hay một cái loại thuốc nào tốt nhất, nhưng nếu cơ thể của chúng ta không có sức đề kháng, cái hệ miễn dịch không tốt, thì gần như cái thuốc đó nó cũng không có giá trị bao nhiêu hết. Cái việc đầu tiên là mình phải củng cố cái hệ miễn dịch của mình. Đó là điều quan trọng. Cụ thể chúng ta sẽ làm vùng thứ nhất, từ đầu mày xuống tới ngay ngang mắt nè, 30 đường, bên trái trước, bên phải sau. Đây là vùng phản chiếu hệ bạch huyết ở ngay vùng nách. Vùng thứ hai, hệ bạch chiếu hệ bạch huyết ngay cột sống. Đối với những trường hợp bị tim thì chúng ta sẽ làm nhẹ, làm ít, hoặc có thể bỏ qua luôn vùng này. Vùng thứ ba là vùng ngay cánh mũi. Từ ngay hốc mũi chúng ta đi vòng theo cánh mũi xuống chân mũi, 30 đường, bên trái trước, bên phải sau. Đây phản chiếu cái bạch huyết của hệ bạch huyết của vùng bẹn. Vùng thứ tư cũng từ hốc mũi theo hai nếp nhăn xuống tới mép miệng, 30 đường, bên trái trước, bên phải sau. Vùng thứ 5 là vùng ụ cầm. Vùng thứ 6 là chúng ta sẽ khoanh lỗ tai, 30 vòng, bên trái trước, bên phải sau. Cố gắng quay chậm thôi, không nhấc tay lên. Chúng ta có thể quay theo chiều nào cũng được, hoặc là từ trước ra sau, hoặc là quay ngược lại. Quay theo chiều, xuôi theo chiều tóc thì nó có vẻ dễ dàng hơn. Đó là 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Ngày nay
các thầy đã tăng cường thêm 4 vùng nữa cũng rất là có hiệu nghiệm. Vùng thứ 7 đi ngang qua nhân trung. Vùng này nó sẽ đi ngang qua vùng tuyến tụy cũng như là tuyến thượng thận. Do đó nó có tác dụng kháng viêm, kháng sinh rất là tốt. Nó sẽ hỗ trợ cho chúng ta. (30 đường). Đối với những người huyết áp cao, chúng ta tránh cái huyệt 63. Vì đó chúng ta có thể đánh từ ngay mí rãnh nhân trung kéo ra. Vùng thứ 8 là vùng phổi. (30 đường trái trước phải sau). Vùng thứ 9 là trên hai cung mày. 30 đường trái trước phải sau, và đối với cái vùng này chúng ta đưa qua đưa lại để tạo sự cân bằng huyết áp. Bởi vì khi mà đưa ra nó có tác dụng, kéo ra nó có tác dụng hạ huyết áp, kéo vào nó làm tăng. Do đó tùy theo cái huyết áp của mình mà các bạn sẽ lựa chọn đánh như thế nào. Vùng thứ 10 mí tóc trán. Đây cũng là vùng cột sống. Các bạn đánh qua đánh lại 30 đường. Thì đó là những cái giảng thuật của diện chẩn. Thì đối với các bạn mà diện chẩn á, thì rất là đơn giản. Bởi vì chúng ta sẽ có những cái tình trạng mà cần giải quyết nè. Thứ nhất là sốt. Chúng ta sẽ hạ sốt. Đối với diện chẩn thì chúng ta chỉ cần lăn như vậy nè là chúng ta đã hạ sốt được rồi. Rồi bây giờ nếu mà các bạn không có dụng cụ thì chúng ta sẽ, các bạn biết là sốt đó, nó cũng có cái chu kỳ. Thì khi mà mình thấy là thường là khoảng 2-3 tiếng nó lặp lại, thì cứ 2 tiếng mình đánh một lần đi 6 vùng phản chiếu hoặc là gạch mặt. Chúng ta tích cực làm 2 cái giảng thuật đó thì nó sẽ dễ trấn áp cái cơn sốt hơn là chúng ta đợi nó sốt nóng lên rồi chúng ta mới làm. Chúng ta nhắm khoảng mà 2-3 tiếng gì á, nó sẽ sốt, chúng ta làm ngăn chặn trước. Và khi sốt chúng ta sẽ dùng những cái huyệt như thế này. Huyệt 143 như đây. Các bạn để ý không? Nó ngang. Chúng ta dây 30 vòng ngay 2 đầu mày. Dây 30 vòng. Hoặc chúng ta có thể dùng đá viên á, chúng ta cho vào một cái miếng vải hay là cái miếng ni lông gì đó. Chúng ta dùng cái sức lạnh của nó mà chúng ta đánh lên, nó cũng giúp hạ sốt được. Rồi cũng có thể chúng ta từ ngay mí tóc trán nè, ngay mí tóc trán chúng ta sẽ đánh xuống 2 đường tới 2 đầu mày. Chúng ta dùng 2 ngón tay, chúng ta vuốt như vậy cũng 30-40 cái gì đó. Rồi cũng có thể chúng ta dùng thêm chanh, chúng ta cắt ra chúng ta đánh lên những cái vùng nóng á, cũng giúp hạ sốt. Rồi khi mà chúng ta
ho và viêm họng. Thì chúng ta sẽ có một cái cách để vừa giải quyết cái ho mà cái nóng sốt. Đó là chúng ta sẽ dùng ngải cứu. Chúng ta hơ vào vùng phổi, vùng tai mũi họng. Chúng ta hơ 2 lòng bàn tay, 2 lòng bàn chân. Chúng ta hơ từ ngay cái cổ họng nè. Chúng ta hơ thẳng xuống đến dưới rúng trên bờ xương mu. Ở sau thì chúng ta hơ cái vùng gáy. Cái vùng gáy nè, chúng ta hơ dọc theo cột sống, hơ xuống đến bờ xương cụt. Rồi chúng ta hơ trước ngực. Rồi chúng ta hơ sau lưng, ngay 2 vùng phổi cho cái phổi nó ấm lên. Nó giúp cho bớt ho. Chúng ta không có ngải cứu á, thì chúng ta dùng máy sấy tóc là tiện nhất, mặc dầu nó không hiệu quả bằng. Rồi đối với trường hợp mà chúng ta đau họng, viêm họng á, thì các bạn lấy que giò vậy nè, chúng ta đánh, chúng ta dùng dầu cù là, chúng ta xức vào vùng phổi nè, rồi vùng tai mũi họng nè, rồi chúng ta đánh lên giống như tô màu vậy đó, tô nhanh nhẹ đều, tô lên, tô lên, 2 bên. Rồi sau đó chúng ta cũng hơ cái vùng đồng ứng nè. Đây cũng là cái cổ họng. Chúng ta lấy dầu cù là, chúng ta thoa lên. Thoa lên xong rồi chúng ta chà 2 cái cổ tay cho nó nóng lên, nó ma sát, nó nóng lên. Rồi có thể chúng ta dùng salon mask. Các bạn dán như vậy nè, salon mask. Các bạn dán ở 2 cổ tay, nó giảm ho. Rồi các bạn dán ở 2 lòng bàn chân. 2 lòng bàn chân các bạn cũng cắt một miếng lớn như vậy nè. Các bạn dán ở ngay cái chỗ hõm 2 lòng bàn chân, cái chỗ mà đi không chạm đất. Rồi nếu được, nếu có ai hỗ trợ thì các bạn có thể dán cái vùng lưng. Ở 2 bên cột sống nó có những cái huyệt phổi. Các bạn ấn chỗ nào, nếu không biết về huyệt, các bạn ấn cái chỗ nào mà nghe nó đau, các bạn có thể cắt miếng vậy nè, dán 2 bên, 3-4 huyệt gì mỗi bên đó. Thì nó cũng giúp cho các bạn giảm ho. Rồi đối với trường hợp mà nóng sốt á, trường hợp khó thở á, thì các bạn có cái huyệt này nè. Bởi vì nó khó thở là do nó thiếu oxy, thì chúng ta sẽ làm cái huyệt 28, còn gọi là huyệt oxy. Nó là giao điểm của cái đường từ chân mũi kéo ra, từ ngay cái hõm thái dương kéo xuống. Nó nằm ở khoảng dưới cái xương gò má nè, cái bờ má ngoài nè. Chúng ta dây 30 vòng. Chúng ta lấy tay dây cũng được. Rồi nếu vẫn chưa hết, vẫn còn thấy ngộp thở, thì chúng ta có thể đánh vào lưng. Đánh vào lưng như vậy đó. Đánh mạnh lên, đánh 2 bên. Hoặc là chúng ta mạnh hơn nữa đó, là chúng ta nằm sắp xuống, kê cái ngực lên một cái gối á, rồi chúng ta cũng đánh mạnh lên ở sau lưng. Thì khi mà chúng ta đánh mạnh như vậy đó, những cái phế nang á, nó sẽ tạo những cái xung động và giúp cho nó dễ tạo ra cái oxy, nó dễ lưu chuyển hơn, nó giúp chúng ta dễ thở hơn. Và các bạn còn một cái phương pháp này nữa, thì mình vẫn cứ nói, mặc dầu có thể là các bạn cũng khó thực hiện. Ở trong diện chẩn gọi là phương pháp vô chiêu. Có nghĩa là
Bây giờ nếu các bạn làm các biện pháp mà các bạn vẫn thấy nó chưa có kết quả tốt lắm, các bạn có thể dùng cái que giò. Các bạn giò ở những cái vùng mà các bạn thấy nó đau á, nhất là vùng phổi nè, vùng tai mũi họng nè. Các bạn giò lên, thấy nó đau hoặc nó cộm hoặc nó có một cái dấu hiệu khác thường so với những vùng khác á, thì các bạn ghi dấu đi. Các bạn biết cái chỗ đó rồi phải không? Thì các bạn có thể, nếu có salon bát, giả sử ngay cái vùng phổi nè, các bạn thấy nó dò thấy nó điểm đau, các bạn cắt một miếng salon bát nhỏ như vậy, các bạn dán ha, hoặc là cái điểm này, các bạn tùy, các bạn ra ở đâu mà các bạn thấy nó có điểm đau thì các bạn dán lên, rồi các bạn dán xong các bạn lại ra tiếp một cái điểm nào đó ha, các bạn dò từ dưới lên hoặc từ trên xuống vậy đó, để các bạn không bỏ sót. Thì có thể là đôi khi mà các bạn bị nặng á, đôi khi các bạn dán cả mấy chục huyệt luôn, rồi khoảng 1 tiếng 2 tiếng sau các bạn gỡ ra, lúc đó nó hết nóng rồi, các bạn gỡ ra. Thì khi mà gỡ ra rồi á, các bạn nhớ là các bạn đừng rửa mặt, đừng có làm lạnh á, để cho nó khoảng ít nhất là 1 tiếng. Thường là nếu được thì các bạn để 2-3 tiếng luôn, rồi các bạn hãy tắm hay rửa ít nhất là 1 tiếng đồng hồ. Bởi vì nếu mà khi các bạn dỡ ra như vậy đó, thì cái huyệt đó nó vẫn còn đang hở, mà các bạn cho lạnh vào á, thì nó dễ nhập cái hàn, nó dễ gây bệnh. Do đó chúng ta chờ cho nó khít lại cái huyệt, rồi chúng ta hãy tiếp xúc với lạnh, với nước. Thì cái phương pháp này mình nêu ra để coi các bạn có thể biết đâu sẽ có bạn thực hiện được. Thì đó là những cái cách của diện chẩn. Thì đối với thực dưỡng, bởi vì chúng ta cái nguồn thức ăn á, đưa vào cơ thể cũng rất là quan trọng. Và như là ông tổ của ngành y là Hippocrates đã nói, thức ăn thức uống của mình nó chính là thuốc. Vì đó chúng ta cần phải cẩn trọng khi đưa thuốc vào người chứ phải không? Thì trường hợp mà bị bệnh như vậy nè, thì chúng ta nên lưu ý ăn nóng uống nóng. Chúng ta uống nước nóng, nước gừng, nước sả, nước chanh gì cũng nên làm nóng. Chanh thì các bạn chỉ nên cắt một miếng thôi, cho vào nước, cho một ít đường loãng thôi, chứ đừng có làm đậm đặc quá. Chúng ta hớp từng ngụm chứ không phải là uống một ly ực một hơi là hết. Chúng ta uống từng ngụm nuốt từ từ. Và nếu mà chúng ta có được bột sắn dây á, thì quá tốt rồi. Bởi vì cái bột sắn dây nó có tác dụng giải độc, tác dụng giải cảm. Và tốt nhất nữa là nếu chúng ta có được cái chanh muối lâu năm. Chanh muối lâu năm này thì mình là chỉ có các bạn thực dưỡng mới có thôi. Nó là cái loại chanh muối nó đang thui chứ nó không phải là cái loại chanh mà chúng ta thấy bán giải khát bình thường ở ngoài đâu. Và cái chanh muối lâu năm này nó đặc biệt, nó có tác dụng làm hạ đàm, vừa giải độc vừa hạ đàm. Thì nếu mà được dùng trong trường hợp này thì không còn gì để nói. Thì có một điều mình cần nhắc với các bạn là chúng ta đừng nghĩ rằng khi chúng ta bệnh như vậy chúng ta cần bồi dưỡng và chúng ta uống sữa. Thì cái sữa này nó đặc biệt là sữa và những sản phẩm từ sữa, nó có tác dụng gây đàm, nó làm tăng đàm. Và trong trường hợp này chúng ta cần phải hạ đàm mà. Cái đàm nó sẽ gây cho mình uống sữa vào đó, nó sẽ gây cho mình cái hô hấp khó khăn,
nó ngộp thở. Do đó mình nên hạn chế đi. Thì đó là cái uống. Còn cái ăn thì chúng ta nên ăn những thức ăn dương. Và cái thức ăn tốt nhất mình vẫn luôn nói đó là gạo lứt. Và những cái đồ gia vị cũng vậy nữa. Mình ăn gừng, sả, nghệ rồi đó. Đồng thời mình ăn trái cây, nó có chất xơ. Rồi ăn rau. Mặc dầu cái rau nó âm nhưng nó cũng có tính kiềm. Và chúng ta nên hạn chế những cái thức ăn có tính axit. Mà những cái thức ăn có tính axit là gì? Thịt, trứng, sữa, những cái thức ăn bánh công nghiệp, nó có tính axit rất là cao. Và các bạn biết không, có một nhà khoa học người Đức là ông Otto Warburg. Ông nói rằng không có bất cứ một cái virus, một cái vi khuẩn hay một cái tế bào ung thư nào có thể tồn tại trong cơ thể chúng ta nếu cơ thể của chúng ta đang ở cái trạng thái môi trường kiềm. Do đó chúng ta nên hạn chế. Trong trường hợp này nên hạn chế ăn những cái thức ăn mà nó có tính axit đi. Và chúng ta có thể tăng cái tính kiềm của máu, của cơ thể bằng cách chúng ta nhai kỹ. Ăn hay uống gì cũng vậy, cũng phải để cho nó nằm ở trong cái khoang miệng này lâu một chút. Chúng ta nhai kỹ. Các bạn biết không, chỉ cần cái pH mà nó nằm ở khoảng 7 chấm thôi là cái virus đó, cái tế bào ung thư đó, nó cũng có khả năng phát triển. Do đó chúng ta nhai kỹ, nước miếng của chúng ta 7.35 nó sẽ giúp kiềm hóa cái thức ăn. Từ đó nó kiềm hóa cái máu. Do đó chúng ta cho dầu là chúng ta không ăn gạo lứt, chúng ta ăn gạo trắng, chúng ta cũng cố gắng nhai kỹ thì nó sẽ tốt cho cơ thể của mình hơn. Đó là về cái thức ăn. Và trong viện chẩn á, thầy Bùi Quốc Châu á, cũng có cái nghiên cứu về ẩm thực dưỡng sinh á, thầy có một cái toa thuốc gọi là toa dương thang. Toa dương thang thì nó gồm có nghệ, một củ nghệ khoảng vậy nè, khoảng lóng tay cái, rồi một trồng đỏ trứng gà. Cái nghệ chúng ta sẽ đâm ngọt vỏ rồi đâm ra cho một ít nước gạn, lấy nước cốt, lấy nước á, chừng khoảng vài muỗng, 2 muỗng súp vậy thôi. Chúng ta hòa với một cái trồng đỏ trứng gà và một ít mật ong. Nếu không có mật ong thì chúng ta có thể dùng đường cũng được. Đường vàng là tốt nhất. Chúng ta chưng cách thủy và nó sẽ ăn rất là ngon. Nó giống như bánh flan vậy đó. Mà nhớ phải chưng cách thủy và ăn vào buổi tối thì nó có hiệu quả hơn. Thì mình cũng nêu lên để cho biết đâu các bạn có thể, có những bạn mà có điều kiện kiếm điều kiện mà kiếm được nghệ thì các bạn làm nó sẽ rất tốt trong cái trường hợp này. Đó là về những cái cách ăn. Thì đối với cái sinh hoạt á, thì chúng ta nên cố gắng là giữ ấm cơ thể. Đừng nên tắm tối. Tắm ban ngày mà sau khi tắm xong á, các bạn cũng sấy khắp người cho nó ấm, nó nóng lên. Và chúng ta cũng nhớ là phải mặc đủ ấm nha. Chứ chúng ta đừng nghĩ rằng nó nóng rồi chúng ta cởi bỏ ra cho nó mát là sai lầm. Chúng ta vẫn phải bảo vệ cơ thể của chúng ta bằng cách mặc đủ ấm. Và mỗi ngày á, chúng ta nên có cái sự vận động, cũng như là ra tắm nắng 5, 10, 15, 20 phút gì đó, để giúp cho da nó sản sinh ra cái vitamin D. Thì cái D đó, vitamin D đó, nó vào cơ thể rồi nó nhờ thận, nhờ gan rồi thì nó mới sản sinh ra cái vitamin D3. Và cái D3 đó nó mới có tác dụng đề kháng.
Do đó các bạn cũng nên quan tâm đến cái sự vận động cơ thể. Mặc dù mệt thì nếu mà ráng được đi ra ngoài 5-10 phút tắm nắng thì nó tốt. Thì tất cả những cái giảng thuật mà mình đưa ra từ hồi nãy giờ đó, thì nếu các bạn thực hiện thì bao nhiêu đó nó cũng đủ giúp cho các bạn an tâm rồi. Và mình cũng có một cái lời khuyên là các bạn đừng quá áp lực, đừng quá lo sợ là cái virus này nó nguy hiểm như thế nào. Mình hãy nghĩ nó như là một cái cảm cúm bình thường thôi. Và virus nó đến rồi nó sẽ tự đi. Và nó vốn là như vậy mà. Virus nó sẽ tự hết nếu cơ thể chúng ta có cái đề kháng tốt. Và cơ thể chúng ta nó vốn là vĩ đại, nó có khả năng tự điều chỉnh, tự thích nghi nếu chúng ta biết cách chăm sóc cho đúng. Thì một cái ý kiến của riêng mình nữa, mình muốn nhắn với các bạn là các bạn hãy giảm đi cái sự oán ghét, thù hận cái virus. Và mình coi nó như là một vị khách, và các bạn đã đến lưu trú trong cơ thể của tôi, bao nhiêu đó là đủ rồi. Các bạn hãy về nơi của các bạn, và tôi sẽ rất cảm ơn các bạn. Mình nói với virus như vậy và nó sẽ lắng nghe đó. Đó là quan điểm của mình. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.